chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của chúng tôi. Trong video này, chúng ta sẽ đưa bạn vào một cuộc hành trình đặc biệt, khám phá những khó khăn mà Đức Phật phải đối diện trong suốt cuộc đời của Ngài. Hãy cùng nhau khám phá những thử thách vượt trội này, khó khăn hơn rất nhiều so với những vấn đề hàng ngày mà người bình thường phải đối mặt. Đầu tiên, chúng ta hãy tưởng tượng mình đang đứng trước cây Bồ Đề, nơi Đức Phật ngồi suy ngẫm và tìm kiếm giải thoát. Đó là một cuộc hành trình vượt qua sự khó khăn về tâm linh và sự hiểu biết. Đức Phật đã đối mặt với những nội tâm mê muội, những thúc đẩy của ý muốn và những suy nghĩ phiền não. Chúng ta hãy cùng nhìn lại cuộc sống của Đức Phật. Từ việc chứng kiến sự khổ đau trong xã hội đến việc đối mặt với sự chịu đựng và tuổi già, Đức Phật đã trải qua những khó khăn vô cùng đáng kinh ngạc. Ngài đã thấy được sự chia rẽ, khổ đau và nỗi đau trong cuộc sống của mọi người. Chúng ta hãy nhìn vào việc Đức Phật truyền đạt lời dạy. Mặc dù Đức Phật đã trải qua những khó khăn vô cùng, Ngài vẫn dùng trái tim từ bi và triết lý sáng suốt để chia sẻ những lời dạy ý nghĩa với mọi người. Điều này thực sự là một thử thách lớn, vượt xa những vấn đề hàng ngày mà người bình thường phải đối mặt. Vì vậy, trong video hôm nay, chúng ta đã cùng nhau khám phá những khó khăn đặc biệt mà Đức Phật phải đối mặt trong cuộc đời. Những thách thức này không chỉ khó khăn hơn những vấn đề hàng ngày mà người bình thường phải đối mặt, mà còn là những thử thách vượt trội, đòi hỏi sự sáng suốt và lòng từ bi cao cả. Mặc dù mọi người coi Đức Phật là đấng tối cao, nhưng Ngài cũng là con người và có một cuộc sống khó khăn. Trong lĩnh vực tâm linh, Đức Phật là một nhân vật lỗi lạc, được nhiều người tôn kính như một đấng tối cao. Tuy nhiên, điều cần thiết là phải thừa nhận rằng ngoài địa vị cao cả của mình về cốt lõi, Đức Phật là một con người đã đi qua một con đường đầy thử thách và khó khăn. Giữa những nhận thức về thần thánh bao quanh Đức Phật, điều cấp thiết là phải làm sáng tỏ các lớp nhân tính của Ngài. Ngài ấy đã trải nghiệm chiều sâu của cảm xúc con người, vật lộn với những câu hỏi hiện sinh và đối mặt với những thử thách và đau khổ đi kèm với thân phận con người. Cuộc đời của Đức Phật không phải là không có những khó khăn. Ngay từ những năm đầu đời, ông đã dấn thân vào cuộc hành trình tìm kiếm sự giác ngộ, tìm cách soi sáng con đường cho nhân loại. Trong suốt cuộc hành trình của mình, Ngài ấy đã gặp phải những cuộc đấu tranh sâu sắc, những cám dỗ và nghịch cảnh đã thử thách quyết tâm của Ngài ấy. Những thử thách của Đức Phật mở rộng ra ngoài lãnh vực bên trong. Ngài ấy đã chứng kiến sự đau khổ và thống khổ của thế giới, khiến Ngài ấy phải đối mặt với sức nặng của lòng trắc ẩn và trách nhiệm xoa dịu nỗi đau của con người. Tầm quan trọng của nhiệm vụ này cùng với sự phức tạp của xã hội đặt lên vai Ngài những yêu cầu to lớn. Chính nhờ thừa nhận tính nhân bản của Đức Phật mà chúng ta có thể thực sự đánh giá cao sự sâu sắc trong giáo lý của Ngài. Ngài ấy không rao giảng từ một bệ đỡ xa xôi, mà nói từ sâu thẳm những trải nghiệm sống của chính mình. Trong tình trạng dễ bị tổn thương của mình, Ngài đã tìm thấy trí tuệ và lòng trắc ẩn, mang lại niềm an ủi và hướng dẫn cho những người tìm kiếm giáo lý của Ngài. Hành trình của Đức Phật nhắc nhở chúng ta rằng sự vĩ đại và thần thánh có thể cùng tồn tại với những cuộc đấu tranh của sự tồn tại của con người. Câu chuyện của Ngài là minh chứng cho sự kiên cường của tinh thần con người và khả năng biến đổi tiềm ẩn trong mỗi chúng ta. Trong sự tôn kính của chúng ta đối với Đức Phật, chúng ta đừng quên rằng Ngài cũng phải đối mặt với những khó khăn, vật lộn với những nghi ngờ và điều hướng những phức tạp của cuộc sống. Thông qua tấm gương của Ngài, chúng ta tìm thấy nguồn cảm hứng để đương đầu với những thử thách của chính mình, trau dồi lòng trắc ẩn và cố gắng phát triển tâm linh. Cầu mong sự công nhận nhân tính của Đức Phật giúp chúng ta hiểu sâu hơn về những lời dạy của Ngài, thúc đẩy sự đồng cảm và kết nối lớn hơn giữa tất cả chúng ta. Trong cuộc đời của Đức Phật có một sự kiện đáng chú ý, thể hiện sự điềm tĩnh kiên định và lòng từ bi vô biên của Ngài, ngay cả khi đối mặt với sự khiêu khích và xúc phạm. Cuộc gặp gỡ này liên quan đến một người tên là Akosina, người có ý định thử sự thanh thản của Đức Phật và có lẽ phá hoại giáo lý của Ngài. Chuyện kể rằng Akosina đến gần Đức Phật với tấm lòng đầy hoài nghi và có ý định coi thường Ngài. Với giọng điệu đầy mỉa mai,
Akosina tung ra hàng loạt lời lăng mạ, cố gắng kích động phản ứng từ người đã giác ngộ. Tuy nhiên, thay vì trả đũa hay trở nên bối rối, Đức Phật tỏ ra một sự tĩnh lặng vô song. Đôi mắt Ngài phản chiếu lòng tốt không lay chuyển, và lời nói của Ngài nhỏ giọt với sự đồng cảm. Đức Phật đã đối mặt với sự khắc nghiệt của Akosina với sự bình tĩnh kiên cường và sự hiểu biết thực sự. Đức Phật với trí tuệ vô hạn của mình đã nhận ra nỗi khổ tiềm ẩn đã thúc đẩy những lời cay đắng của Akosina. Ngài hiểu rằng kẻ thù thực sự không phải là người buông lời lăng mạ, mà là sự ảo tưởng và thiếu hiểu biết đã che mờ nhận thức của họ. Với lòng kiên nhẫn vô hạn và tấm lòng từ bi, Đức Phật đã đáp lại lời xúc phạm của Akosina bằng những lời nói trí tuệ nhẹ nhàng. Ngài nói không phải từ nơi bản ngã, mà từ không gian của sự hiểu biết sâu sắc và tình yêu bao quát. Lời nói của Đức Phật không phải là lời biện hộ, mà là lời mời để Akosina suy ngẫm về hành động và niềm tin của chính mình. Khi đối mặt với nghịch cảnh, sự điềm tĩnh kiên định của Đức Phật như một ngọn hải đăng soi sáng con đường hướng tới sự bình an và giác ngộ. Phản ứng của Đức Phật thể hiện sức mạnh chuyển hóa của lòng trắc ẩn và khả năng hóa giải sự thù địch bằng sự hiểu biết. Cuộc gặp gỡ với Akosina này như một lời nhắc nhở mạnh mẽ về những lời dạy của Đức Phật về tính chất vô thường của đau khổ và tác động sâu sắc của suy nghĩ và hành động của chúng ta. Nó chứng tỏ rằng ngay cả khi đối mặt với sự thù địch, một người có thể chọn cách phản ứng bằng lòng tốt và sự đồng cảm, do đó phá vỡ dòng luẩn quẩn của sự tiêu cực. Câu chuyện về cuộc gặp gỡ của Đức Phật với Akosina là một minh chứng lâu dài cho lòng từ bi sâu sắc của Ngài và sự bình an bền vững phát ra từ bên trong Ngài. Nó nhắc nhở chúng ta về sức mạnh to lớn mà chúng ta sở hữu để chuyển hóa hoàn cảnh thông qua sự tu luyện bên trong của chính chúng ta. Ngoài ra, cuộc đời phi thường của Đức Phật còn tồn tại một sự kiện khác, minh họa cho sự bình tĩnh không dao động và sự bình an nội tâm không thể lay chuyển của Ngài. Cuộc gặp gỡ đặc biệt này có sự tham gia của một nhóm cá nhân, những người bị tiêu hao bởi sự vô minh và ảo tưởng của chính họ, đã nói những lời lăng mạ và nguyền rủa đối với Đức Phật. Khi câu chuyện diễn ra, những cá nhân này bị mù quáng bởi những thành kiến của chính họ và không nhận thức được chiều sâu của trí tuệ của Đức Phật đã tìm cách phá hoại giáo lý của Ngài bằng những lời nói gây tổn thương của họ. Họ tụ tập quanh Ngài, nói ra những lời lăng mạ cay độc và những lời nguyền rủa, hy vọng gây ra phản ứng để thấy Đức Phật chùn bước. Tuy nhiên, Đức Phật luôn thanh thản và tràn đầy lòng từ bi vô biên, vẫn hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi những hành động của họ. Như một ngọn núi hùng vĩ đứng sừng sững giữa giông bão, Ngài đứng vững trong sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của sự tồn tại. Với trái tim tràn đầy lòng trắc ẩn và cam kết kiên định với sứ mệnh của mình, Đức Phật đã nhìn xa hơn những lời xúc phạm ở mức độ bề mặt. Đức Phật nhận ra rằng nguồn gốc thực sự những hành vi của họ là sự đau khổ của chính họ, những vết thương chưa lành của chính họ và sự xáo trộn nội tâm không thể giải quyết được. Thay vì đáp lại những lời xúc phạm của họ bằng sự trả đũa hoặc khuất phục trước sự tức giận, Đức Phật đã đáp lại bằng sự hiện diện kiên định và một trái tim tràn đầy tình yêu thương vô điều kiện. Ngài xem hành động của họ là lời kêu gọi hiểu biết và chuyển hóa, là cơ hội để gieo hạt giống từ bi và trí tuệ. Phản ứng của Đức Phật đối với nhóm cá nhân này không bắt nguồn từ bản ngã hay lợi ích cá nhân. Thay vào đó, nó là một minh chứng sâu sắc cho những lời dạy của Ngài về sự không ràng buộc và sự vô thường của vạn vật. Đức Phật hiểu rằng những lời xúc phạm của họ giống như những con sóng phù du trên bề mặt của đại dương tâm thức bao la, vô thường và không thực chất. Sự việc này đóng vai trò như một lời nhắc nhở mạnh mẽ về cam kết kiên định của Đức Phật đối với con đường của Ngài và nhận thức sâu sắc của Ngài về sự liên kết lẫn nhau của tất cả chúng sinh. Nó dạy chúng ta rằng chúng ta có quyền lựa chọn cách chúng ta phản ứng với nghịch cảnh và cách chúng ta có thể biến sự tiêu cực thành cơ hội để trưởng thành và từ bi. Trong trí tuệ vượt thời gian do Đức Phật truyền đạt, chúng ta tìm thấy những lời dạy sâu sắc về cách vượt qua những thách thức của cuộc sống, bao gồm cả những lời lăng mạ và khiêu khích từ người khác. Với những tình huống như vậy,
bằng sự kiên nhẫn, trí tuệ và lòng trắc ẩn, thay vì phản ứng bằng sự tức giận và thù hận. Đức Phật với trí tuệ vô hạn của mình đã nhận ra rằng những hành động và lời nói của người khác thường được sinh ra từ sự đau khổ, vô minh và rối loạn nội tâm chưa được giải quyết của chính họ. Ngài hiểu rằng những lời xúc phạm và khiêu khích bằng sự tức giận và thù hận chỉ kéo dài dòng luẩn quẩn của tiêu cực và tổn hại. Thay vào đó, Đức Phật khuyến khích những người đi theo ông được trau dồi các phẩm chất kiên nhẫn, trí tuệ và lòng trắc ẩn như một phương tiện để thoát khỏi dòng luẩn quẩn này. Bằng cách phản ứng với sự kiên nhẫn, Đức Phật dạy chúng ta trau dồi một tâm trí bình tĩnh và điềm tĩnh, không bị dao động bởi những làn sóng hỗn loạn của lời nói và hành động của người khác. Đức Phật cho chúng ta thấy rằng sự kiên nhẫn cho phép chúng ta lùi lại, quan sát tình hình một cách khách quan và chọn cách hành động khôn ngoan thay vì bị thúc đẩy bởi những phản ứng bốc đồng. Bằng trí tuệ, Đức Phật đã hướng dẫn chúng ta nhìn xa hơn những lời xúc phạm và khiêu khích ở mức độ bề mặt để nhận ra những nguyên nhân và điều kiện sâu xa hơn dẫn đến hành vi như vậy. Phật dạy chúng tôi hiểu rằng lời nói và hành động của người khác phản ánh những đấu tranh nội tâm của chính họ, chứ không phản ánh chân thực giá trị hay bản sắc của chính chúng ta. Nhờ sự khôn ngoan, chúng ta có được sự rõ ràng để phản ứng với sự sáng suốt và hiểu biết, thay vì bị dướng vào mạng lưới phản ứng. Quan trọng nhất, Đức Phật nhấn mạnh sức mạnh của lòng từ bi trong việc chuyển hóa những cuộc gặp gỡ đầy thử thách. Ngài dạy chúng ta rằng lòng từ bi không chỉ là sự đáp lại nỗi đau khổ của người khác, mà còn là một công cụ mạnh mẽ để giải thoát chính chúng ta. Bằng cách đáp lại những lời lăng mạ và khiêu khích bằng lòng trắc ẩn, chúng ta phá vỡ dòng tiêu cực và góp phần xoa dịu đau khổ cả trong chính chúng ta và những người khác. Khi thể hiện những lời dạy này, Đức Phật đã thể hiện sự hiểu biết sâu sắc về tình trạng con người và sức mạnh của chúng ta trong việc định hình thực tại. Ngài cho chúng ta thấy rằng thay vì bị nô lệ bởi hành động và lời nói của người khác, chúng ta có khả năng đáp lại bằng sự kiên nhẫn, trí tuệ và lòng trắc ẩn, từ đó biến những tình huống khó khăn thành cơ hội để trưởng thành và giải thoát. Khi thể hiện những lời dạy này, Đức Phật đã thể hiện sự hiểu biết sâu sắc về tình trạng con người và sức mạnh của những lựa chọn của chúng ta trong việc định hình thực tại của chúng ta. Ngài cho chúng ta thấy rằng thay vì bị nô lệ bởi hành động và lời nói của người khác, chúng ta có khả năng đáp lại bằng sự kiên nhẫn, trí tuệ và lòng trắc ẩn, từ đó biến những tình huống khó khăn thành cơ hội để trưởng thành và giải thoát. Khi suy ngẫm về những lời dạy của Đức Phật, chúng ta hãy nhớ rằng đáp lại những lời xúc phạm và khiêu khích bằng sự kiên nhẫn, trí tuệ và lòng từ bi không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là bằng chứng cho sức mạnh và trí tuệ bên trong của chúng ta. Bằng cách thể hiện những phẩm chất này, chúng ta không chỉ giải phóng bản thân khỏi chu kỳ phản ứng, mà còn truyền cảm hứng cho những người khác đi theo con đường hiểu biết và yêu thương. Mong sao chúng ta cố gắng trau dồi những đức tính này trong cuộc sống của chính mình, nắm lấy sức mạnh chuyển hóa của giáo lý Đức Phật và tạo ra một thế giới hòa bình và từ bi hơn cho chính chúng ta và những người khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu bạn thấy nó hữu ích, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hãy cùng chúng tôi khám phá thêm những câu chuyện ý nghĩa và sâu sắc khác trong tương lai gần. Chúng tôi rất mong được gặp lại các bạn. Cảm ơn và chúc mọi người có một ngày tốt lành.